Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đến với kênh Nazi Kiếm Hiệp và Huyền Sử. Hôm nay, trong chủ đề truyện kiếm hiệp của nhà văn Kim Dung, tôi xin gửi đến các bạn một nội dung vô cùng thú vị. Từ xưa đến nay, những bộ phim kiếm hiệp được truyền thể từ tiểu thuyết của Kim Dung luôn khiến người xem phải trầm trồ trước những chiêu thức võ công tinh xảo, điêu luyện. Trong số đó, có những bí kíp sở hữu lực sát thương vô cùng khủng khiếp, tiêu biểu như Lục Mạch Thần Kiếm của Đoàn Dự hay Ngọc Nữ Tâm Kinh của cặp đôi Tiểu Long Nữ và Dương Quá. Những bí kíp này không chỉ là những tuyệt kỹ võ học, chúng còn mang trong mình sự đáng sợ, nguy hiểm mà bất cứ cao thủ võ lâm nào cũng phải kiêng dè. Lục Mạch Thần Kiếm, khi ngón tay hóa thành súng lục. Lục Mạch Thần Kiếm, hay còn được các fan kiếm hiệp gọi yêu là súng lục của thế giới võ hiệp, là một trong những tuyệt kỹ bá đạo nhất trong tiểu thuyết Thiên Long Bát Bộ của Kim Dung. Được sáng tạo bởi Đoàn Tư Bình, vị vua đầu tiên của nước Đại Lý và cũng là người khai sinh ra Thiên Long Tự, môn võ công này cùng với Nhất Dương chỉ là cặp bài trùng bất khả chiến bại của hoàng tộc Đại Lý. Được coi là bảo vật trấn tự của Thiên Long Tự, Lục Mạch Thần Kiếm là một bí kíp võ công đỉnh cao, nhưng không phải ai cũng đủ nội lực để mà luyện. Thực tế, bí kíp này được ghi chép trong một quyển trục quý giá, với hình ảnh các huyệt đạo và đường kinh mạch phức tạp đến nỗi người sử dụng phải có khả năng tập trung cao độ, dùng ý niệm để thúc đẩy nội lực qua ngón tay, rồi từ đó phát ra những luồng kiếm khí vô hình như bắn đạn từ súng lục. Khô Vinh Đại Sư, một người có kinh nghiệm trong việc nghiên cứu những thứ không dành cho người phàm, từng khẳng định rằng Lục Mạch Thần Kiếm là môn võ công cực kỳ bá đạo và nguy hiểm. Cũng chính vì lý do này, nó chỉ được truyền cho những đệ tử xuất gia của dòng họ Đoàn. Thế nhưng, đến đời Khô Vinh, ngay cả các cao tăng Thiên Long Tự cũng không ai luyện thành được, ngoại trừ Đoàn Dự, một chàng trai trẻ tuổi, đẹp trai và đặc biệt là không thích học võ. Thế mà vô tình trở thành tay súng lục bậc thầy sau khi có được nội lực thâm hậu nhờ hút hết nội công của kẻ thù từ Bắc Minh Thần Công. Nói đến Lục Mạch Thần Kiếm, mỗi ngón tay là một mạch kiếm khác nhau, với các đặc điểm riêng biệt. Thiếu xung biến chiêu mạnh mẽ, trung xung hỗ trợ tấn công, quan xung là của lạ, khi lấy vụng về thắng tinh xảo, thiếu trạch tuy yếu ớt nhưng độc hiểm, thương dương thì linh hoạt như gió, và cuối cùng, thiếu thương là kẻ mạnh nhất, với sức mạnh đủ để đánh bại cả cường địch. Nếu bạn muốn luyện thành Lục Mạch Thần Kiếm, có hai con đường chính để đi. 1. Tu luyện Nhất Dương chỉ. Khi đã có thể xuất chỉ khí, bạn có thể học từng mạch kiếm, dần dần nâng cao khả năng để sử dụng toàn bộ 6 mạch. 2. Tu luyện nội lực cực cao, với nội công thượng thừa, bạn có thể bỏ qua bước luyện Nhất Dương chỉ mà học trực tiếp Lục Mạch Thần Kiếm giống như cách Đoàn Dự đã vô tình luyện thành. Ngoài Đoàn Tư Bình, người sáng tạo ra bí kíp, chỉ có Đoàn Dự là người duy nhất luyện thành công Lục Mạch Thần Kiếm. Tuy nhiên, trước khi Cưu Ma Chí có cơ hội chiếm đoạt, Khô Vinh Đại Sư đã kịp thời dùng Nhất Dương chỉ đốt đi cuốn bí kíp này, khiến Lục Mạch Thần Kiếm vĩnh viễn biến mất khỏi các trang truyện sau này của Kim Dung. Ngọc Nữ Tâm Kinh khi tình yêu biến thành vũ khí. Ngọc Nữ Tâm Kinh, hay còn có thể gọi một cách hài hước là Kinh Thánh Tình Yêu Hóa Thành Kiếm, là một môn võ học thượng thừa trong tiểu thuyết Thần Điêu Hiệp Lữ của Kim Dung. Đây không chỉ là tuyệt học cao nhất của phái Cổ Mộ mà còn là một câu chuyện tình yêu đầy ngang trái, và trong đó, tổ sư bà Lâm Triều Anh người đã yêu sâu đậm nhưng cũng đầy mâu thuẫn với tổ sư phái Toàn Chân là Vương Trùng Dương mà đã sáng tạo ra. Mà không phải vì yêu mà bà sáng tạo ra môn võ này đâu, mà là vì hận đến mức muốn trả thù người tình cũ bằng cách khắc chế toàn bộ võ công của Toàn Chân giáo. Để luyện thành Ngọc Nữ Tâm Kinh, người học phải trải qua một cuộc hành trình đầy thử thách và không thiếu phần ngượng ngùng. Thứ nhất, luyện võ công của Cổ Mộ phái, đầu tiên phải làm quen và nắm vững toàn bộ các môn võ của Cổ Mộ, kiểu như học cách hít thở trong hầm mộ mà không bị ngạt thở. Thứ hai, luyện võ công Toàn Chân giáo, tiếp theo, bạn phải học cách đánh võ của kẻ thù, chủ yếu là Toàn Chân kiếm pháp. Có vẻ như để đánh bại kẻ thù, đôi khi bạn phải hiểu rõ cách họ suy nghĩ và ra đòn. Thứ ba, luyện Ngọc Nữ Tâm Kinh, cuối cùng, bạn sẽ bước vào giai đoạn hot nhất của quá trình luyện công. Luyện Ngọc Nữ Tâm Kinh, điều kiện tiên quyết, phải có bạn đồng hành và tốt nhất là một nam một nữ. Nhưng cái khó hơn nữa là phải cởi hết y phục để tránh bị tẩu hỏa nhập ma do khí nóng tích tụ. Có ai mà không đỏ mặt cơ chứ? Ngọc Nữ Tâm Kinh nổi bật với khả năng khắc chế hoàn toàn võ công của Toàn Chân giáo, kể cả võ công của Vương Trùng Dương người được xem là số 1 thiên hạ. Trong tiểu thuyết, Dương Quá, chỉ bằng vài đường kiếm, đã đánh bại cả Doãn Chí Bình và Triệu Chí Kính, làm người đọc không khỏi thán phục. Không chỉ khắc chế, Ngọc Nữ Tâm Kinh còn có thể kết hợp hài hòa với võ công của Toàn Chân giáo, tạo ra một thứ võ công đầy tình ý. Sự kết hợp này giữa Ngọc Nữ kiếm pháp và Toàn Chân kiếm pháp chính là biểu hiện của một tình yêu đầy mâu thuẫn giữa Lâm Triều Anh và Vương Trùng Dương, tình yêu mà càng hận thì càng sâu đậm. Trong chương cuối của bí kíp, hai người sử dụng hai loại kiếm pháp này để tạo ra Ngọc Nữ Tố Tâm kiếm pháp, một chiêu thức phối hợp hoàn hảo, đầy sự tương trợ và tình ý sâu đậm trong từng chiêu thức. Khi luyện thành công,
Dương Quá và Tiểu Long Nữ đã đánh bại cả Kim Luân Pháp Vương và Công Tôn, chỉ hai cao thủ lẫy lừng của võ lâm. Và khi Tiểu Long Nữ học thêm được thuật song thủ hổ bác của Châu Bá Thông, nàng thậm chí còn có thể tự mình sử dụng cả hai loại kiếm pháp, đánh bại luôn cả Kim Luân Pháp Vương đệ nhất cao thủ của Mông Cổ. Thật không ngoa khi nói rằng, tình yêu dù là hận thù có thể làm nên những điều kỳ diệu. Bích Hải Triều Sinh Khúc khi tiếng nhạc trở thành vũ khí bí ẩn. Bích Hải Triều Sinh Khúc, một tuyệt kỹ võ công đặc trưng của Đông Tà Hoàng Dược Sư, có lẽ là minh chứng hoàn hảo cho câu nói, âm nhạc làm say lòng người. Nhưng chớ vội lầm tưởng, vì âm nhạc của Hoàng Dược Sư không chỉ say lòng, mà còn có thể say cả trí óc đối thủ, đến mức không còn biết mình đang ở đâu. Khi Hoàng Dược Sư cầm Ngọc Tiêu lên và bắt đầu thi triển khúc nhạc này, điều bạn nghe thấy không chỉ là âm thanh ngọt ngào của Ngọc Tiêu, mà là cả một thế giới biển cả mênh mông mở ra trước mắt. Từng đợt sóng âm thanh cuồn cuộn tiến tới, càng gần càng dữ dội, giống như biển động giữa cơn bão lớn. Hãy tưởng tượng những con cá nhảy múa trong làn sóng, những cơn gió lướt qua mang theo những đám mây âu sầu trên bầu trời. Và những hình bóng yêu ma quỷ mị giỡn sóng, một cảnh tượng vừa đẹp đẽ, vừa rùng rợn. Nhưng đừng quên, khi biển cả lặng sóng, mặt nước trở nên phẳng lặng như gương, những dòng chảy ngầm nguy hiểm đang chờ đợi dưới đáy sâu, sẵn sàng kéo bạn vào một chỗ mai phục không thể thoát thân. Khúc nhạc này không chỉ là một màn biểu diễn âm nhạc mà còn là một cái bẫy tinh vi, sẵn sàng hạ gục bất kỳ kẻ thù nào không đủ tỉnh táo để đối phó. Vì sức mạnh kỳ bí và sức sát thương không tưởng, Hoàng Dược Sư chỉ sử dụng Bích Hải Triều Sinh Khúc trong những tình huống hiểm nghèo nhất, khi gặp phải đối thủ trên cơ mà không thể giải quyết bằng những biện pháp thông thường. Thế mới thấy, Hoàng Dược Sư đúng là một nhạc sĩ tài ba, nhưng cũng là một chiến binh nguy hiểm khôn lường, biết cách dùng âm nhạc để hạ gục đối thủ mà không cần đến đao kiếm. Tịch tà kiếm pháp, bí kíp giang hồ và những âm mưu tranh đoạt. Tịch tà kiếm pháp, hay như giang hồ vẫn thường nói đùa là kiếm pháp của những người phải hy sinh vì đại nghĩa, là một trong những bí kíp kiếm thuật thượng thừa xuất hiện trong tiểu thuyết Tiếu Ngạo Giang Hồ của Kim Dung. Với nguồn gốc từ Quỳ Hoa Bảo Điển, môn võ công này đã gây ra biết bao sóng gió, chia rẽ và tranh đoạt khốc liệt trên giang hồ. Và tất nhiên, cũng mang đến nhiều bi kịch chẳng kém phần đau thương. Tịch tà kiếm pháp bắt nguồn từ Quỳ Hoa Bảo Điển, một bộ sách võ công lừng danh được chia thành hai phần, Càn Kinh và Khôn Kinh. Chuyện kể rằng, hai vợ chồng với người chồng có tên Quỳ và người vợ có tên Hoa đã cùng nhau sáng tác nên bộ sách này. Nhưng ai ngờ, tác phẩm chung lại dẫn đến sự chia rẽ cũng của chính hai sư huynh đệ đồng môn, và từ đó, phái Hoa Sơn cũng bị phân thành hai phe, Khí Tông, chuyên về khí công, và Kiếm Tông, chuyên về kiếm chiêu. Sau nhiều năm biến đổi, bí kíp này cuối cùng được truyền đến tay một số nhân vật võ lâm không hề có chút khí phách mà chỉ toàn tham vọng. Sau này, Kim Dung sửa đổi thành do một vị thái giám tiền triều sáng tạo ra. Câu chuyện hấp dẫn bắt đầu khi tịch tà kiếm pháp rơi vào tay Lâm Viễn Đồ, người đã không chỉ học lén mà còn thành lập cả một phúc oai tiêu cục, phát triển môn võ này thành 72 đường kiếm đầy uy lực. Nhưng rồi, chính hậu duệ của ông gia đình Lâm Chấn Nam lại phải chịu thảm cảnh khi toàn thể tiêu cục bị Dư Thương Hải tàn sát, để lại chỉ một mình Lâm Bình Chi sống sót, với mối thù hận chất đầy tâm can. Nếu có một bí kíp nào trên đời bắt người luyện phải hy sinh đến vậy, thì tịch tà kiếm pháp chắc chắn sẽ đứng đầu danh sách. Yếu quyết đầu tiên, theo lời Lâm Bình Chi, là võ lâm xưng hùng, dẫn đao tự cung. Nói trắng ra, nếu muốn luyện môn này, bạn phải tự thiến mình. Vì nếu không, lửa dục sẽ thiêu đốt ruột gan, dẫn đến tẩu hỏa nhập ma mà chết. Quả là một sự đánh đổi, đau lòng, phải không? Nhưng đáng tiếc, ngay cả khi đã vượt qua chướng ngại đầu tiên, cả Lâm Bình Chi và Nhạc Bất Quần, những người đã thực sự luyện môn kiếm pháp này, đều phải nhận ra rằng sức mạnh không đến dễ dàng. Thay vì trở thành kiếm thủ vô địch như họ từng nghĩ, cả hai lại trở thành những kẻ ái nam ái nữ, bị giang hồ gièm pha. Còn về mặt thực tế, dù đã luyện thành, họ vẫn không thể đối đầu với Lệnh Hồ Sung, một chàng trai trẻ nhưng sở hữu độc cô cửu kiếm, thứ kiếm pháp có thể phát hiện ra mọi sơ hở của đối thủ, khiến tịch tà kiếm pháp chỉ còn là hư danh. Quỳ Hoa Bảo Điển khi võ công gặp nỗi đau và những câu chuyện khó nói. Quỳ Hoa Bảo Điển không chỉ là một bí kíp võ công thượng thừa trong tiểu thuyết Tiếu Ngạo Giang Hồ của Kim Dung, mà còn là nguồn cơn của vô số những câu chuyện cười ra nước mắt trong giang hồ. Ẩn sau những trang sách cổ là những bi kịch, những nỗi đau thầm kín và cả những bí mật mà chỉ người trong cuộc mới hiểu. Theo lời kể của Phương Chứng Đại Sư, trụ trì Thiếu Lâm Tự, Quỳ Hoa Bảo Điển vốn là tác phẩm chung của một cặp vợ chồng tài năng nhưng lắm mâu thuẫn. Người chồng tên có chữ Quỳ, còn người vợ có chữ Hoa. Họ sáng tác ra bí kíp này, nhưng rồi, như mọi cặp đôi khác, xích mích xảy ra, cả hai quyết định chia tay và mang theo tài sản chung là Quỳ Hoa Bảo Điển. Bí kíp bị xé làm hai, Càn Kinh do người chồng giữ và Khôn Kinh do người vợ giữ, cứ như phân chia tài sản sau ly hôn vậy. Trong những phiên bản sửa đổi sau này,
Kim Dung lại hé lộ rằng Quỳ Hoa Bảo Điển thực ra là do một thái giám tiền triều sáng tạo ra, và cái tên Quỳ Hoa Lão Tổ cũng từ đây mà ra đời. Bí kíp này sau đó rơi vào tay Nam Thiếu Lâm, và từ đây, nó tiếp tục hành trình đến phái Hoa Sơn nơi hai nhân vật là Nguyên Mẫn Túc, tổ sư Khí Tông, và Chu Tử Phong, tổ sư Kiếm Tông, lén học. Dù Độ Nguyên Thiền Sư từ Nam Thiếu Lâm đã đến tận nơi để khuyên can hai người, nhưng chính ông cũng không cưỡng lại được sự hấp dẫn của Quỳ Hoa Bảo Điển. Sau đó, Độ Nguyên hoàn tục, lấy lại tên là Lâm Viễn Đồ, và biến Quỳ Hoa Bảo Điển thành Tịch Tà Kiếm Phổ, nổi danh trong giang hồ. Câu mở đầu của Quỳ Hoa Bảo Điển đã khiến không ít người phải sững sờ, dục luyện thần công. Dẫn đao tự cung, thiên địa nghịch chuyển, hóa thần tân sinh. Điều này có nghĩa là, người muốn luyện môn võ công này phải hy sinh, một chút cụ thể là tự thiến để tránh nguy cơ tẩu hỏa nhập ma. Chà, đúng là cái giá phải trả không hề nhẹ nhàng. Quỳ Hoa Bảo Điển nổi bật với sự kết hợp giữa nội lực dương tà và tốc độ nhanh như chớp, khiến người luyện có thể ra đòn với thân pháp quỷ mị. Không thể thấy mà cũng chẳng thể đánh trả, nhưng như mọi thứ khác trên đời, nó không hoàn hảo, có những sơ hở mà chỉ những người tinh mắt mới phát hiện ra, và nếu đối thủ đủ nhanh, đó có thể là điểm yếu chết người. Trong Tiếu Ngạo Giang Hồ, Đông Phương Bất Bại là người duy nhất luyện thành công Quỳ Hoa Bảo Điển, trở thành đệ nhất cao thủ đương thời. Tuy nhiên, cái giá phải trả là y phải tự cung, biến mình thành một kẻ bán nam bán nữ. Sau khi đạt đến đỉnh cao của võ công, Đông Phương Bất Bại chẳng những không đi đánh Đông đánh Tây mà lại an phận trong cung cấm, ngày ngày ngồi thêu hoa và yêu một chàng trai tên Dương Liên Đình, quả là một tình yêu đầy trớ trêu và bi kịch. Với võ công phi thường, Đông Phương Bất Bại có thể đấu lại 4 đại cao thủ cùng một lúc. Nhưng chỉ có Lệnh Hồ Sung với Độc Cô Cửu Kiếm mới có thể phát hiện ra sơ hở của y. Tuy nhiên, điều trớ trêu là, Lệnh Hồ Sung dù có nhận ra điểm yếu cũng vẫn không đánh bại nổi Đông Phương Bất Bại, cho đến khi Nhậm Doanh Doanh tấn công Dương Liên Đình, khiến y mất tập trung và cuối cùng bị Lệnh Hồ Sung đánh bại. Hàng Long Thập Bát Chưởng tuyệt chiêu thượng thừa và câu chuyện của những anh hùng trầm mặc. Hàng Long Thập Bát Chưởng hay còn được gọi một cách vai phong lẫm liệt là Giáng Long Thập Bát Chưởng, trong những bản dịch cũ, là một trong những tuyệt học đỉnh cao của thế giới võ hiệp Kim Dung. Với một cái tên nghe như thể chỉ cần giáng một chưởng là rồng cũng phải co vòi, môn võ công này không chỉ là niềm tự hào của cái bang mà còn là nỗi ám ảnh của vô số kẻ tà ma ngoại đạo. Chuyện kể rằng, Hàng Long Thập Bát Chưởng được bang chủ đời thứ nhất của cái bang sáng tạo ra từ thời còn đi cướp bánh bao của mấy tên ác bá. Môn chưởng pháp này ban đầu có tới 28 chiêu thức, oai lực kinh người, được đặt tên là Hàng Long Nhị Thập Bát Chưởng. Tuy nhiên, khi truyền đến đời Tiêu Phong, một đại hiệp nổi danh giang hồ với Bắc Kiểu Phong Nam Mộ Dung, anh chàng nhận ra rằng 10 chiêu cuối hơi bị thừa thãi, vừa rườm rà vừa mất công học, thế là anh liền giản lược, dung hợp lại thành 18 chiêu mạnh nhất, và từ đó, Hàng Long Thập Bát Chưởng mới chính thức ra đời. Sau khi Tiêu Phong anh dũng hy sinh, Hư Trúc, một chàng trai vốn chỉ thích chơi cờ nhưng lại được sư phụ chỉ định đăng ký thi môn võ, đã thay mặt truyền lại môn chưởng này cho những bang chủ đời sau. Tiếp tục giữ vững danh tiếng cho cái bang, Hàng Long Thập Bát Chưởng được xem là một trong những chưởng pháp uy mãnh nhất trong thiên hạ. Chiêu thức tuy đơn giản, nhưng lại ẩn chứa sức mạnh vô song, mỗi chưởng phát ra như thể muốn nhấc cả quả núi, đè bẹp kẻ địch. Môn chưởng pháp này yêu cầu người luyện phải có nội lực thâm hậu, nhưng không cần phải căn cơ nhiều, ai cũng có thể luyện. Chỉ cần có lòng dạ kiên cường và chút chí khí anh hùng. Thế nhưng, phải nói rõ là, chưởng pháp này chỉ dành cho các đấng mày râu, phái nữ, dù có muốn, cũng đành ngậm ngùi không thể luyện tập. Cũng may, tuyệt kỹ này không khép kín như Đả Cẩu Bổng Pháp, nên Hồng Thất Công đã truyền lại cho chàng Quách Tĩnh thật thà, thẳng thắn, để môn võ công này tiếp tục lan tỏa. Điểm tinh yếu của Hàng Long Thập Bát Chưởng chính là ở chiêu Kháng Long Hữu Hối. Nghe tên là thấy oai rồi, nhưng ý nghĩa thực ra lại rất nhân văn, phát ra phải biết thu về, giống như uống rượu ngon mà dư vị còn lưu lại sau cổ họng, ngọt lịm chứ không cay nồng. Đó là cái thú của chưởng pháp cương mãnh mà lại nhu hòa, tinh tế. Trong Thiên Long Bát Bộ, Tiêu Phong đã khiến cả giang hồ phải ngả mũ bái phục khi sử dụng Hàng Long Thập Bát Chưởng để đánh bại vô số đối thủ. Tại trận Nhạn Môn Quan, trước khi quyết định hy sinh, chàng đã truyền lại chưởng pháp này cho Hư Trúc để tuyệt học không bị mai một. Đến thời của Hồng Thất Công trong Xạ Điêu Anh Hùng truyện, ông đã hành hiệp trượng nghĩa khắp nơi, và trong lần Hoa Sơn luận kiếm đầu tiên, ông giành được danh hiệu Bắc Cái nhờ Hàng Long Thập Bát Chưởng. Sau này, Hồng Thất Công đã truyền lại cho Quách Tĩnh. Người đã mang tuyệt kỹ này lên một tầm cao mới, kết hợp với Cửu Âm Chân Kinh, tạo nên uy lực chưa từng có. Quách Tĩnh, trong Thần Điêu Hiệp Lữ, đã dùng chưởng pháp này để thủ trấn Tương Dương, bảo vệ Trung Nguyên khỏi sự xâm lăng của quân Mông Cổ. Tuy nhiên, khi truyền đến các thế hệ sau, Hàng Long Thập Bát Chưởng đã bị thất truyền, trở thành một trong những huyền thoại của cái bang. Và thế là, một tuyệt học từng khiến giang hồ kinh hãi giờ chỉ còn là những dòng chữ trong các trang sách cũ kỹ. Nhưng dù có thất truyền,
Hàng Long thập bát trưởng vẫn mãi là một biểu tượng của sức mạnh, của lòng kiên cường và sự chính trực, những phẩm chất mà giang hồ chân chính luôn tôn thờ. Bắc Minh Thần Công khi nội công trở thành máy hút bụi của võ lâm. Bắc Minh Thần Công, hay còn được gọi là máy hút nội công siêu cấp, là một môn nội công tâm pháp thượng thừa, xuất hiện trong tiểu thuyết Thiên Long Bát Bộ của Kim Dung. Được sáng chế bởi Tiêu Giao Tử, môn võ công này đã làm khuynh đảo cả giang hồ với khả năng hấp thụ nội lực của đối thủ, biến nó thành của mình một cách dễ dàng như hút bụi. Trong truyện Thiên Long Bát Bộ, Bắc Minh Thần Công lần đầu xuất hiện khi Đoàn Dự, chàng công tử ham chơi, vô tình phát hiện ra cùng lúc với Lăng Ba Vi Bộ dưới bồ đoàn của bức tượng ngọc thạch. Quyển lụa ghi chép Bắc Minh Thần Công không chỉ chứa đựng các yếu quyết, huyệt đạo mà còn có tới 36 bức họa nam tử, khỏa thân. Những bức họa này mô tả đầy đủ các tư thế luyện công, từ kẻ đứng đến người nằm, kèm theo các biểu cảm từ vui buồn đến bực bội, cứ như xem một bộ phim câm nhưng đầy kịch tính. Nói đến việc luyện Bắc Minh Thần Công, điều đầu tiên bạn phải làm là phế bỏ hết võ công cũ, nếu không, trong lúc luyện, nội công sẽ bị tẩu hỏa nhập ma và thổ huyết như một cái vòi phun nước. Khi luyện thành công, chân khí sẽ sinh ra, hội tụ vào đan điền, tạo ra một lực hút khủng khiếp, có thể hút hết nội lực của người khác và biến nó thành của mình một công cụ đắc lực trong thế giới võ hiệp đầy nguy hiểm. Bắc Minh Thần Công không chỉ dừng lại ở việc hút nội lực mà còn có khả năng dung hợp với mọi loại võ công khác, dù chúng có mâu thuẫn đến đâu. Nó còn giúp người luyện đạt được sức mạnh phòng ngự cực cao, khiến đối thủ phải run sợ. Nhưng hãy nhớ, nội lực càng mạnh, lực hút càng lớn, điều này có thể dẫn đến nguy hiểm nếu đụng phải cao thủ có nội công vượt trội. Nguyên lý tu luyện Bắc Minh Thần Công lấy cảm hứng từ trang tử Tiêu Giao Du với hình tượng biển Bắc và cá lớn. Yếu quyết đầu tiên là tích xúc nội lực, giống như biển lớn phải tích tụ đủ nước mới có thể chứa đựng những con thuyền lớn. Với nội lực dày dặn, người luyện Bắc Minh Thần Công có thể sử dụng mọi loại võ công, dù là khó nhằn nhất. Câu chuyện này không chỉ nói về công phu mà còn là một bài học về việc tích lũy và kiên nhẫn. Truyền nhân của Bắc Minh Thần Công, Vô Lê Tử, được truyền dạy Bắc Minh Thần Công từ Tiêu Giao Tử. Ông đã tu luyện toàn bộ và sở hữu hơn 70 năm công lực. Trước khi qua đời, ông truyền lại toàn bộ nội lực cho Hư Trúc, biến cậu thiếu niên ngây thơ thành một cao thủ võ lâm chỉ sau một đêm. Hư Trúc, sau khi phá giải ván cờ linh lung, Hư Trúc không chỉ nhận được 70 năm công lực từ Vô Nhai Tử mà còn học được cách vận hành chân khí từ Thiên Sơn Đồng Lão. Từ một cậu thiếu niên vụng về, Hư Trúc nhanh chóng trở thành một trong những cao thủ đáng gờm nhất trong thiên hạ. Đoàn Dự, chàng công tử nhà họ Đoàn vô tình tìm thấy bí kíp Bắc Minh Thần Công khi rơi xuống đáy cốc Vô Lượng Sơn. Tuy không hứng thú với võ học, Đoàn Dự vẫn luyện thành công một phần của Bắc Minh Thần Công, và từ đó trở thành máy hút nội công của giang hồ, vô tình hút được công lực của nhiều người, luyện thành Lục Mạch Thần Kiếm và nhanh chóng trở thành cao thủ. Càn Khôn Đại Na Di khi thành công đến từ lòng dũng cảm và một chút liều lĩnh. Càn Khôn Đại Na Di, môn võ công trấn phái của Minh giáo, không chỉ là bí kíp khiến giang hồ phải thán phục mà còn là nguồn gốc của nhiều câu chuyện điếc không sợ súng của các vị cao nhân. Từ Tây Vực đến Trung Nguyên, môn công phu này đã trải qua bao biến động, và những ai từng thử luyện đều phải đối mặt với một cuộc chiến không chỉ với kẻ thù mà còn với chính nội lực của mình. Càn Khôn Đại Na Di, hay còn được ví như bảo vật quốc gia của Minh giáo, có nguồn gốc từ Tây Vực xa xôi. Nhưng vì lý do nào đó mà ở Tây Vực, tâm pháp này lại bị thất truyền, chỉ có Minh giáo ở Trung Nguyên là vẫn còn giữ lại được. Sau này, nhờ cô nàng Tiểu Chiêu đáng yêu mà Minh giáo Tây Vực mới được hồi phục một phần tâm pháp từ Trung Nguyên. Nhưng nói cho cùng, chuyện này giống như tìm được báu vật rồi lại đem về cho nhà mình, đúng là một câu chuyện đầy bất ngờ. Bản chất của Càn Khôn Đại Na Di là một phương pháp vận kình, sử dụng lực sao cho xảo diệu nhất. Đạo lý cốt lõi của môn võ này là tứ lượng bạt thiên cân, dùng 4 lạng địch ngàn cân một cách tối ưu nhất, vừa vận dụng tiềm lực bản thân vừa mượn sức mạnh của đối thủ để biến nguy thành an. Trương Vô Kỵ, với tư duy nhanh nhạy và tính cách hiệp nghĩa, đã sử dụng môn công phu này để cứu cả Lục đại môn phái khỏi tình cảnh ngã sấp mặt khi họ nhảy từ trên cao xuống, đúng là anh hùng cứu mỹ nhân, phiên bản đông người. Theo Ịch Thiên Đồ Long Ký, Càn Khôn Đại Na Di bao gồm 7 tầng công pháp, mỗi tầng lại thêm một chút thử thách lòng kiên nhẫn. Tầng đầu tiên đã khiến người học phải mày mò ít nhất 7 năm, và nếu chậm hơn thì có thể mất đến 14 năm. Trương Vô Kỵ nhờ may mắn và có nội lực mạnh mẽ từ Cửu Dương Thần Công nên mới luyện được 6 tầng trong một thời gian ngắn đến khó tin. Mỗi tầng của Càn Khôn Đại Na Di lại mang đến cho người luyện những cảm giác thú vị khác nhau. Ví dụ, khi luyện đến tầng thứ 2, khí lạnh sẽ chảy ra từ 10 ngón tay, tạo cảm giác như đang đứng giữa mùa đông giá rét. Nhưng đừng lầm tưởng rằng mọi chuyện đều đơn giản, vì chỉ cần lỡ một bước, tẩu hỏa nhập ma sẽ chào đón bạn như một vị khách không mời mà đến. Giáo chủ Minh giáo đời thứ 33, Dương Đỉnh Thiên, đã phải trả giá đắt khi luyện đến tầng thứ 4 nhưng lại tẩu hỏa nhập ma,
dẫn đến cái chết. Ngay cả Trương Vô Kỵ, người từng vượt qua nhiều khó khăn, cũng chỉ dừng lại ở tầng thứ 6. Vì khi đến tầng 7, mọi thứ bắt đầu trở nên không ổn. Cuối cùng, nhờ bản tính thoải mái, không cố chấp, mà Vô Kỵ tránh được kiếp nạn, liền tới chết. Kim Dung đã khéo léo giải thích rằng, người sáng tạo ra tâm pháp này khi xưa đã phải dừng lại ở tầng thứ 6 vì không có Cửu Dương thần công để hỗ trợ. Tầng thứ 7 thực ra là một sản phẩm của trí tưởng tượng mà vị cao nhân kia viết ra dựa trên lý thuyết chứ không phải thực tế. May mắn cho Trương Vô Kỵ là chàng không cố chấp luyện tiếp, nếu không đã biến thành một câu chuyện đáng buồn trong võ lâm. Nhờ việc đoạt được Thánh Hỏa lệnh, Trương Vô Kỵ học thêm được những bí quyết vận dụng của Càn Khôn Đại Na Di tâm pháp, giúp chàng trở thành một trong những cao thủ hàng đầu của Minh giáo và giang hồ. Độc Cô Cửu kiếm khi đỉnh cao kiếm thuật là cô độc nhưng không cô đơn. Độc Cô Cửu kiếm, tuyệt kỹ kiếm thuật tối thượng trong tiếu ngạo giang hồ, không chỉ là minh chứng cho sự thăng hoa của kiếm đạo mà còn là câu chuyện về một kiếm khách cô độc, suốt đời tìm kiếm kẻ thù xứng tầm nhưng mãi mãi không gặp, đó chính là Độc Cô Cầu Bại. Độc Cô Cầu Bại nghe tên thôi là đã thấy bi kịch rồi. Đây là một cao thủ võ lâm, người chưa bao giờ thực sự xuất hiện trong bất kỳ tiểu thuyết nào của Kim Dung mà chỉ được nhắc đến qua những huyền thoại và lời kể của các nhân vật khác. Ông tung hoành giang hồ suốt một đời, mang theo một khao khát duy nhất, được nếm mùi thất bại. Nhưng oái oăm thay, đến tận lúc xuống mồ, ông vẫn chưa tìm được đối thủ xứng tầm, đành ôm theo cái tên Cầu Bại xuống suối vàng. Nhân vật này xuất hiện qua lời kể của Phong Thanh Dương trong Tiếu Ngạo Giang Hồ và của con thần điêu trong Thần Điêu Hiệp Lữ khi nó dẫn Dương Quá đến mộ của Độc Cô Cầu Bại. Một giả thuyết thú vị được đưa ra là sau khi ngộ ra triết lý kiếm thuật, Dương Quá đã truyền lại cho đời sau những nguyên lý của Độc Cô Cửu kiếm, thứ kiếm pháp không hề phức tạp mà lại tối giản đến mức đáng sợ. Độc Cô Cửu kiếm không phải là những chiêu thức hoa mỹ, biến ảo, mà là triết lý kiếm đạo của đạo gia, đề cao việc sử dụng kiếm một cách linh hoạt và đơn giản. Khi luyện đến cảnh giới cuối cùng, người ta có thể dùng bất cứ thứ gì làm kiếm, từ thanh gỗ đến lá cây, và đạt đến trình độ vô chiêu thắng hữu chiêu. Trong Tiếu Ngạo Giang Hồ, Phong Thanh Dương đã tiết lộ rằng Độc Cô Cửu kiếm có 9 nguyên lý chính. Mỗi nguyên lý lại là một chiêu thức phá giải riêng biệt, từ phá kiếm, phá đao, đến phá khí, phá trường. Những quy tắc này giúp kiếm khách có thể đối phó với bất kỳ loại võ công nào, từ những đường đao sắc bén đến nội công thâm hậu, tất cả đều có thể bị phá giải. Phong Thanh Dương và Lệnh Hồ Sung là hai nhân vật nổi tiếng nhất đã luyện thành thục Độc Cô Cửu kiếm. Sau khi luyện thành, Lệnh Hồ Sung trở thành một cao thủ kiếm khách không ai sánh bằng. Dù vậy, chàng vẫn không thể đánh bại Đông Phương Bất Bại, người đã luyện thành Quỳ Hoa Bảo Điện. Nhưng nếu xét về tinh thần kiếm đạo, Lệnh Hồ Sung chính là truyền nhân xứng đáng của Độc Cô Cầu Bại. Đạn chỉ thần công khi ngón tay trở thành súng phóng sỏi. Đạn chỉ thần công, hay còn được biết đến với cái tên đạn chỉ thần thông, là môn chỉ pháp mà chỉ nghe tên thôi đã thấy ngón tay mình như muốn bắn ra nội lực. Đây là một tuyệt học độc đáo và đầy quyền năng, được Đông Tả Hoàng Dược Sư, vị cao thủ lừng danh của đảo Đào Hoa sáng tạo và coi như báu vật trong kho tàng võ học của mình. Đạn chỉ thần công là tuyệt kỹ, chuyên trị những kẻ muốn gây sự ở khoảng cách xa mà không cần phải lại gần để mỏi chân. Hoàng Dược Sư sử dụng nội lực tích tụ trong lòng bàn tay, sau đó dùng ngón cái và ngón trỏ để bắn ra những viên sỏi nhỏ. Nhưng đừng để kích thước của viên sỏi đánh lừa, vì khi đã được nội lực cường thịnh của Hoàng Dược Sư truyền vào, nó trở thành vũ khí lợi hại, có thể gây thương tích nặng nề cho bất kỳ ai xấu số đứng trên đường bắn. Chỉ pháp này được sánh ngang với Nhất Dương Chỉ của Nam Đế, đúng là 19-1-10 về độ sát thương. Lần đầu tiên xuất hiện trong Anh Hùng Xạ Điêu, đạn chỉ thần công đã giúp Hoàng Dược Sư thoát khỏi nhiều tình huống nguy cấp. Với uy lực vô song, ông có thể dạy dỗ những kẻ địch dám thách thức từ xa mà chẳng cần phải ra tay trực tiếp. Đến Thần Điêu Hiệp Lữ, Hoàng Dược Sư truyền lại môn công phu này cho Dương Quá, khiến chàng trở thành một cao thủ mới nổi của giang hồ. Dương Quá đã dùng đạn chỉ thần công cứu sống Quách Tương tại thành Tương Dương và tiêu diệt đại hãn Mông Kha của Mông Cổ, khẳng định vị thế của môn chỉ pháp này trong giới võ lâm. Không dừng lại ở đó, trong Ỷ Thiên Đồ Long Ký, Quang Minh Tả Sứ Dương Tiêu của Minh giáo cũng đã từng sử dụng môn công phu này, cho thấy sức ảnh hưởng và sự phổ biến của đạn chỉ thần công qua các thế hệ. Trong Hiệp Khách Hành, Tạ Yên Khách cũng đã luyện thành môn này, nhưng ông tự nhận rằng công phu của mình chỉ đạt đến mức đàn chỉ thì có, nhưng thần thông thì chưa, một lời thú nhận đầy hài hước về sự khó khăn khi đạt đến đỉnh cao của tuyệt kỹ này. Đạn chỉ thần công không chỉ là trò bắn sỏi vui nhộn mà còn là môn công phu đỉnh cao, chuyên dùng ngón cái và ngón trỏ để bắn đi những viên sỏi nhỏ nhưng mang theo nội lực mạnh mẽ. Thủ pháp rất nhanh và uy lực vô cùng, đến nỗi có thể sánh ngang với Nhất Dương Chỉ, một trong những tuyệt kỹ mạnh nhất của võ lâm. Đúng là nhỏ mà có võ. Trong số các tuyệt kỹ mà chúng ta đã thảo luận, Lục Mạch Thần Kiếm có thể được coi là mạnh nhất về lực sát thương. Tại sao Lục Mạch Thần Kiếm lại mạnh nhất? Thứ nhất, tuyệt kỹ vô hình,
Lục mạch thần kiếm sử dụng kiếm khí vô hình phát ra từ 6 ngón tay, có thể tấn công từ xa mà đối thủ không nhìn thấy được. Điều này làm cho nó cực kỳ nguy hiểm và khó phòng thủ. Thứ hai, sức mạnh nội lực, chiêu thức này yêu cầu người luyện phải có nội công cực kỳ thâm hậu, giúp cho mỗi đường kiếm khí được phát ra mang theo lực sát thương khủng khiếp. Những cao thủ như Đoàn Dự có thể tấn công đối thủ từ khoảng cách xa mà không cần chạm vào. Thứ ba, không thể né tránh, vì kiếm khí là vô hình và có thể bao phủ một khu vực rộng lớn, đối thủ gần như không có cơ hội né tránh hay phản công, làm cho nó trở thành một trong những tuyệt kỹ có lực sát thương cao nhất. Khi so sánh với các tuyệt kỹ khác, Độc Cô Cửu Kiếm, mặc dù có khả năng phá giải mọi chiêu thức của đối thủ, nhưng nó không có khả năng tấn công từ xa mạnh mẽ như Lục Mạch Thần Kiếm. Đạn chỉ thần công, đây cũng là một tuyệt kỹ tấn công từ xa với nội lực mạnh mẽ, nhưng khả năng tấn công của nó thường chỉ tập trung vào một điểm. Trong khi Lục Mạch Thần Kiếm có thể phát ra nhiều đường kiếm khí cùng lúc. Càn Khôn Đại Na-di, mặc dù đây là một tuyệt kỹ phòng thủ và truyền lực cực kỳ mạnh, nhưng về lực sát thương trực tiếp, nó không mạnh bằng Lục Mạch Thần Kiếm. Lục Mạch Thần Kiếm không chỉ có sức mạnh sát thương cao mà còn có khả năng tấn công từ xa, không thể né tránh, khiến nó trở thành một trong những tuyệt kỹ đáng sợ nhất trong thế giới võ hiệp của Kim Dung. Trên đây là ý kiến cá nhân về các loại võ công có sức sát thương mạnh nhất trong thế giới kiếm hiệp của nhà văn Kim Dung. Các bạn cảm thấy thế nào? Nếu các bạn thấy hay, hãy cho mình một like, bạn nào chưa đăng ký kênh thì bấm nút đăng ký để theo dõi các video tiếp theo của mình nhé. Nếu có ý kiến đóng góp, các bạn vui lòng ghi dưới phần comment để chúng ta cùng nhau bàn luận về câu chuyện này.